mọi người, hôm nay cùng mình đổi khẩu vị cuối tuần cho cả nhà với món vịt cháy tỏi và vịt xáo măng nha. Món này dễ làm, cả người lớn và trẻ em đều thích. Mọi người cùng tham khảo cách làm của mình nhé. Vịt sau khi đã rửa với một chút rượu, muối và chanh, mình sẽ lọc riêng phần thịt và phần xương ra. Phần thịt này mình sẽ mang đi làm cháy tỏi, còn phần xương mình sẽ để nấu với măng tươi. Về phần ướp gia vị thì mình cũng sẽ ướp giống nhau, nhưng chỉ có vịt cháy tỏi là mình sẽ bỏ thêm một muỗng cà phê ngũ vị hương. Về phần măng này mình sẽ luộc 2 lần. Lần đầu là 30 phút với một chút muối. Sau đó mình rửa sạch lại và tiếp tục luộc ở lần 2 với thời gian khoảng 45 phút. Mình làm như vậy thì măng của mình sẽ hết đắng và không bị hăng. Còn về phần vịt xáo măng này mình sẽ phi thơm hành tỏi, sau đó cho thịt vào xào cho săn rồi bỏ thêm nước vào hầm trong khoảng 30 phút và thêm măng vào ở 10 phút cuối. Rồi mình nêm nếm gia vị cho vừa ăn. Như vậy là món ăn của mình đã hoàn thành rồi nè.
tương ngon nữa. Như vậy là phải tập không ấy là mặt đấy. Đúng rồi. Giữ gìn sức khỏe với bố già khi nào mới có? Khi nào mới có? Phải Khi nào mới có? phải giữ gìn sức khỏe chứ không ấy là Có bụng bự mới phải tập chứ. suốt thì hơi béo. Và nhân đây mình cũng xin cảm ơn 70 người đầu tiên đã theo dõi kênh của mình nha. Mình biết là kênh của mình mới làm, còn chưa hay, rồi nhiều điều còn thiếu sót, nhưng mà vẫn được mọi người ủng hộ. Vậy nên cảm ơn mọi người rất là nhiều và hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Đừng quên nhấn like, chia sẻ và đăng ký kênh để ủng hộ mình. Nhớ xem những show mới và trước đây trên kênh Mẹ Trẻ, Bố Già.